Hello, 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 hello. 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 Chào mừng các bạn đến với một cái livestream khi mà khi mà cái game này nó bị kẹt ở cái màn hình này hàng tiếng đồng hồ và tôi không thể làm gì được với nó cả. Test cái này xem nó có được không nhá. Chờ tí nhá. Được. Yes. Yes. Woo! Oh mamma mia. Ui. Sao lắm đồ vàng thế? Sao lắm đồ vàng này? Anh Hiếu chắc ở một mình lâu lắm rồi á. 3 ngày tôi chưa ra khỏi nhà rồi các bạn ạ, 3 ngày rồi. Và những cái ngày mà tôi không ra khỏi nhà nó sẽ còn dài nữa. Bạn có cảm thấy cô đơn không? Hay là cảm thấy chán nản với cả thời gian rảnh? Hay chỉ đơn giản là có 4 người để mà chơi Valorant nhưng mà chế độ competitive thì cần tận 5 người mới chơi được. Vậy thì tôi rất là hân hạnh thông báo đấy là video này được tài trợ bởi app Lita, đồng hành chơi game. Với ứng dụng Lita, các bạn có thể dễ dàng tìm những tuyển thủ sẽ sẵn sàng kéo rank cho các bạn, hoặc chỉ đơn giản là chơi cùng những bạn nữ xinh xắn mà sẽ giúp cho các bạn đỡ thiếu hơi gái ở trong cái cuộc đời này. Và không chỉ vậy thì các bạn có thể được nghe hát hoặc là có những người trò chuyện và tâm sự cùng. Lita có những phòng thoại được mở cả ngày để các bạn có thể vào tìm đối chơi game cùng, cũng như là nghe hát hoặc là tha hồ mà tâm sự. Các bạn cũng có thể đặt đơn nhanh và nạp xu giá rẻ qua đường link lita.gg. Và điều tuyệt vời nhất mà tôi để dành đến cuối bây giờ tôi mới tiết lộ cho các bạn, đấy là khi mà các bạn sử dụng cái đường link ở dưới cái phần mô tả của cái video này thì các bạn sẽ được đặc biệt ưu đãi lên đến tận 99% các bạn ạ. Một cái ưu đãi nó xịn sò và nó giảm giá mạnh như thế này mà các bạn không vào và các bạn kiểm tra ngay thì đúng là tiếc cả một đời người đấy. Vậy thì còn chờ gì nữa mà không vào sử dụng app Lita, đồng hành chơi game, qua đường link mà mình để dưới phần mô tả ngay ngày hôm nay để được ưu đãi đặc biệt giảm giá 99%. Xin cảm ơn các bạn. Như là công nghệ có thể làm bất cứ... Này! Cái mic này! Sao mình cứ hỏng đấy? Sao lúc nào tao nói chuyện đi mày cứ bị hỏng đấy? Anyway, bây giờ livestream của chúng ta có những sound effect mà viewer có thể tự kích hoạt. Đấy. Là hôm nay là ngày khai trương và cũng như là cái ngày mà đây, bao nhiêu điểm mà các bạn tích lũy sau khi các bạn bet vào bao nhiêu trận Valorant là bây giờ nó cũng có lợi ích của nó cả. Ở cái triều đình này, tôi là nhà vua và tôi đã cải tiến lại, tôi đã cải cách lại nền kinh tế. Có những cái lựa chọn thật là đỉnh cao. Ví dụ như là vãi cứt rồi người 500 điểm, không sao cả, không chửi bậy. 31.000 điểm, tại sao không phải là 30.000 à? Kệ đi, làm ngụm nước lọc 5.500 điểm và xem quảng cáo 15.500 điểm đúng không? Thì đây, tại vì hôm nay là ngày khai trương, trong vòng vài phút tới là hashtag NLQHO sẽ chỉ có 1 điểm thôi. Chào mừng các bạn đến với cả kênh livestream của Desmond Vũ. Ở trên kênh livestream Desmond Vũ các bạn ạ. Tôi là người dẫn chương trình của các bạn, Desmond Vũ. Các bạn này. Ôi mẹ vãi còn trip. Các bạn này, vui quá, lại đi.
tuyệt vời, sướng quá. Ung thư tay em rồi anh ơi. Tối nay nếu mà đi ngủ ấy mà có mơ thấy cái âm thanh gì nó lạ lạ mà là chúa tể của Sơn Lâm thì cái đấy là các bạn tự chịu trách nhiệm nhá, tôi không liên quan gì hết. Chào anh Hiếu đẹp dai. Bạn Thái Phan, bạn ấy chat là chào anh Hiếu đẹp dai, nhưng mà bạn ấy đang xem mà không có tiếng ấy. Vậy thì chắc là nếu mà tôi nói là bạn Thái Phan chim bé thì bạn ấy sẽ không hề nghe thấy tôi nói gì. This big brain time. Ai đó chat lại những gì anh Hiếu nói được không? Ê các bạn này, đừng để cho bạn Thái Phan biết là tôi nghĩ bạn ấy là một người không có khiếu thẩm mỹ. Tại sao xem streamer đẹp dai xinh gái lại không xem mà lại phải đi xem một thằng streamer mặt dùng filter? Tôi nghĩ bạn Thái Phan chính vì thế là bạn ấy chim bé. Ok, đấy là những gì mà tôi nghĩ về bạn ấy. Còn bây giờ những gì mà các bạn phải nói với bạn ấy, đấy là anh Hiếu bảo là rất là vui vì có bạn Thái Phan vào xem livestream của anh Hiếu. Hồi nãy tôi thấy có bạn bảo là live hơi muộn, hôm nay mới ra video, phải đợi người ta xem video hết rồi mới bật livestream thì nó mới hợp lý chứ. Và video mới hiện tại là đang làm rất là ok. Cảm ơn các bạn đã xem video mới. Nào, những ai đã xem video mới bấm 1 vào trong kênh chat, tôi thưởng cho các bạn nào. Rất là nhiều bạn đã bỏ thời gian ra và thể hiện tình cảm cho tôi cũng như là anh em CKG. Tôi rất là vui và tôi rất là vinh dự về điều đấy. Một giây. Oh shit. Bạn này để số 2 à? Ăn ban. Một giây. Bạn này bảo hello anh ấy. Thế thì không phải là 1 giây mà là 5 phút. Tôi đùa ấy. Ôi, cảm ơn vì gift the sub nha. Cảm ơn một gift sub của bạn Cao Sleep Dog. I'm feeling kinda lonely on my way downtown. Con cho hai mẹ con. Có nó lại khóa PayPal tin nhắn của bạn Cao Sleep Dog. Tôi thì thật lòng là tôi cũng rất là buồn khi mà bạn lại bị khóa PayPal như thế. Tại sao? Các bạn biết chủ của PayPal là ai không? Thưa các bạn, chính là Elon Musk. Và khi mà có một người chủ như là Elon Musk thì các bạn sẽ nghĩ là cái trang này nó phải hoạt động tốt hơn chứ nhỉ? Nhưng mà cái trang đấy nó lại không hề hoạt động như ý bạn muốn. Tại vì Elon Musk đã dành hết thời gian vào SpaceX, đưa loài người lên sao Hỏa, và Tesla bán xe điện cho người giàu. Tôi thì ở bên Mỹ có một số cái mà nó hay. Ví dụ như là đã có một cái hôm mà tôi đi Uber. Cái chuyến Uber đấy là 12 đô các bạn ạ. Nhưng mà tôi được ngồi trên một cái Tesla. Tôi thấy rất là nhiều người chơi xe ô tô, họ đam mê về ô tô ấy, thì họ sẽ bảo là Tesla nó không tốt, tại vì cái động cơ của nó không có tiếng thì rất là dễ để buồn ngủ. Tại sao tôi lại nói thế? Chính là tại vì cái chuyến Uber 12 đô đấy. Hôm nay tôi đi tôi ngồi ở ghế sau của con Tesla đấy, mà thật sự là nó quá là êm. Cái quan trọng của một cái xe ô tô nó là một cái nó là cái acceleration ấy, nó là cái sự tiến lên ấy. Và bình thường khi mà cái ô tô tiến lên thì trong vật lý, khi mà tiến lên nhanh quá là các bạn sẽ cảm thấy một cái lực nó như này này. Cho nên đấy là tại vì Elon Musk đã làm một cái xe nó quá là êm. Đấy là cái xe Tesla, và đã tập trung hết gần hết thời gian vào SpaceX để đưa loài người lên sao Hỏa. Cho nên là PayPal thỉnh thoảng nó bị lỗi và nó khóa lại tài khoản của bạn Cao Sleep Dog, và bạn ấy không thể donate cho tôi được. Là vì như thế, là vì xe Tesla nó êm các bạn ạ. Hiếu xem Hello mấy anh trai. Hiếu nó stream mà con định vào rủ anh em mình team năm Valorant đấy, nhưng mà rất tiếc là Hoàng Sang Trần và hai lồn vẫn đang trong mốt làm bài.
Bắt đầu tao tưởng tiếng phim rồi. Đấy, các bạn nghe ở đây nhá. Bây giờ tôi sẽ chỉ ngồi nói chuyện với các bạn. Test một ít mày bây giờ. Mày làm thế với tao được không? Làm ơn. Mày ngờ đi. Cái ảnh này là từ lớp 9. Tại sao bạn có ảnh này của tôi? Lớp 9 là 8 năm trước. Này, lấy ở đâu ra cái ảnh từ 8 năm trước ấy? Nhưng mà Valorant vẫn hay mà. Lúc thì Valorant, tao biết mày đọc kiểu gì nữa. À, mấy cũ eo ơi, sang trần mấy cũ eo ơi, cái đồ không có Elgato V3. Valorant đầu cắt môi. Nó cái vấn đề là nó không make sense gì cả. Tại sao tôi lại có thể nói một câu mà nó make sense một tí nào mà sao nói. À, tôi là một thiên tài, tôi có thể nói gì nhiều hơn nữa. Ngoài việc đấy là tôi mới cải cách lại phần hệ thống điểm thì tôi cũng mới làm một cái này cho OBS xem nhá. Alo. Woo! Tôi đã làm một cái model VTuber trông nó không thể nào xấu hơn được. Có bạn nào trong kênh chat đang ăn uống không? Cho tôi ăn với. À, đang há mồm này. Keo kiệt vậy. Viewer ôi, không cho streamer ăn cùng gì cả. Với cái model VTuber này, tôi hoàn toàn có thể bắt đầu theo đuổi sự nghiệp hát Vocaloid và trở thành một VTuber thật thụ. Tôi chờ tí. Nhanh nào. Nhanh nào. Nhanh thôi. Nhanh rồi. Tôi sẽ trở thành một VTuber và tôi sẽ thu thập cả một đội quân gồm những thằng béo mặt mụn sim vì VTuber. Đấy là cái model VTuber mà tôi đã tạo ra đề phòng cho những trường hợp mà tôi muốn tụt quần trên stream chẳng hạn. Tôi có thể bấm rất là nhanh. Bùm. Đây là lại là một cơ hội để tôi show cho các bạn một cái này nữa mà tôi đã cài vào OBS xem nhá. À, tôi có thể vẽ lên màn hình. Tôi là tôi bói cho bạn này là sau này sẽ có một sự nghiệp thành công. Chim quay về hai hướng, chĩa về hướng Bắc là không phải nơi mặt trời mọc. Cho nên tôi có thể bói là bạn sẽ không bị chết bởi ánh nắng mặt trời. Thầy bói Vũ Minh Hiếu đã xóa. Đấy, ui, vãi. Đủ. Tôi đeo kính râm đẹp trai quá. Quả kính râm này đúng là phù hợp cho tôi. Trông rất là ok. Mà thậm chí không chỉ thế các bạn ạ. Tôi rơi điện thoại rồi. Ok, không sao cả. Không chỉ thế, thì ở đây có một cái đèn nó đang chĩa ngay thẳng vào mặt tôi. Tôi không hề bị chói mắt nữa. Từ giờ tôi sẽ đeo kính râm thôi. 2x cộng 3 bằng 10x trừ 4x trừ 9 bằng với cả 6x trừ 9. 4x bằng trừ 12. x bằng trừ 3. Đúng không nhỉ? Tại vì nếu mà tôi làm sai phép toán này thì chắc chắn là tôi sẽ bị các bạn viewer chửi. Tôi làm sai con mẹ rồi. Đây 6x đổi sang bên này Và 3 đổi sang bên kia thành trừ 3. Thì trừ 4x bằng trừ 12 và x bằng cộng 3. x bằng cộng 3 nhá. Rồi ok chuẩn rồi. Và tại vì x bằng 3. Approve. Chúc mừng bạn Trần Nhật Huy. Chờ a cha hỏi trả. Lờ ơi lời huyền lời. Ngờ y nghiêm. Tờ úc túc. Trả lời nghiêm túc. Bằng cái kể tên 5 thành viên CKG.
tao. Ý sổ ôi. Phê quá. Không có gì phê bằng việc lộng quyền. Lười tính à? Lười duyệt. Không biết à? Không duyệt. Đố biết đấy à? Đố biết được vào group hay không? Anh Sang Thử Trần, anh Bảo Hoàng, anh Phan Hoàng, anh Long Áo Đen, anh Đa Linh. Chị Ri Mai. Chị Ri Mai. Chị Ri Mai. Thành viên Chicago. Không có ai tên là Chicago Remind hết. Nhưng mà từ từ đó. Nếu mà nãy giờ tôi show cái câu trả lời là x bằng 3 lên trên livestream thì Duyệt làm cái gì nữa trong khi các bạn biết câu trả lời rồi nhỉ? Wow. Nếu mà không Duyệt đơn vào group Facebook thì cũng không có content gì để mà làm cả, cho nên là cứ Duyệt thôi. Kèm mỗi lần khi mà anh Đa Linh cất giọng Quá hổ ơi. cảm ơn Sang Trần nhá. Rồi, cảm ơn Sang Trần rất là nhiều. Từ bây giờ tôi có thể ném flash vào mặt đồng đội và chính bản thân tôi cũng sẽ bị trắng xóa. Nhưng mà tại vì tôi đeo kính râm cho nên là tôi không làm sao cả. Đây chỉ là một bước tiếp theo trong kế hoạch 100 năm của tôi thôi. Không, mày phải chơi, mày phải ở nhà chơi Valorant cơ. Chúng mày không được phép đi ra ngoài chơi. Tại sao chúng mày lại ra ngoài và không phải là ở trong nhà và chơi game và béo ị và mặt mụn và hôi hám? Tại sao? Gái đẹp đến mấy cũng phải đi ỉa. CJ! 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 Không, tôi từ chối tin vào điều này. Con gái không bao giờ cần phải đi ỉa. Không, tôi không tin. Tôi không tin. Tôi không tin. Stream 2 tiếng và hôm nay không chơi game thì có bao nhiêu chuyên mục tôi muốn làm ở trên stream thì tôi cũng đã làm rồi. Cho nên là đến bây giờ khi mà các bạn viewer bắt đầu buồn ngủ và tôi cũng bắt đầu hết năng lượng để mà tiếp tục cái livestream này thì chúng ta nên kết thúc cái livestream này trên một cái nốt tốt đẹp. Cảm ơn các bạn đã xem video và cũng cảm ơn nhà tài trợ của video này, Lita, đồng hành chơi game. Các bạn nhớ sử dụng link ở dưới phần mô tả mà mình đã đặt để nhận được ưu đãi đặc biệt 99% khi mà các bạn sử dụng app Lita nhé. Nâng ly vì thành tựu mà tao đạt được hôm nay. Nâng ly cho nhóm bạn từ lúc bút vở trên tay. Nâng ly vì đam mê nhiệt huyết trong lòng vẫn cháy. Hạ ly vì chuyện cưới cái bà Remind này. Nâng ly vì thành tựu mà tao đạt được hôm nay. Nâng ly cho nhóm bạn từ lúc bút vở trên tay.